Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ một món ăn rất quen thuộc, đó là món cá nục kho tộ. Từng miếng cá nục kho tộ đậm đà, thơm cay của tiêu tỏi ớt, nước kho thì sánh kẹo, ăn bát cơm vô cùng luôn. Với cách làm đơn giản, dễ hiểu, ai cũng làm được. Mời các bạn vào bếp cùng mình nha. Đây chính là tất cả các nguyên liệu cho món cá nục kho tộ ngày hôm nay. Cá thì mình chỉ mua được hàng đông lạnh thôi chứ không phải là hàng tươi sống hoàn toàn. Bây giờ mình sẽ chia sẻ với các bạn cách sơ chế cá nục nguyên con nha. Với cách làm phổ biến nhất là để nguyên phần đầu cá thì trước tiên mình sẽ cắt hết vây xung quanh. Sau đó thì mình sẽ cắt chéo phần đầu cá như thế này để lộ phần mang ra. Cắt rời cả phần môi dưới. Sau đó thì túm cái cụm mang cá này giật mạnh ra thì nó sẽ kéo theo luôn cả phần nội tạng mà không cần phải mổ bụng cá nha. Đó, nếu mà theo cách làm truyền thống và muốn để nguyên hình con cá thì các bạn làm theo cách này. Còn đối với mình ăn thì mình sẽ làm kỹ hơn. Mình vẫn cắt bỏ vây xung quanh. Sau đó thì mình cắt chéo phần đầu cá và bỏ luôn vì mình không thích ăn đầu. Bây giờ thì mổ bụng và lấy phần nội tạng ra. Cuối cùng thì mình sẽ khứa nhẹ một góc và lột bỏ phần da cá nha. Làm như thế này thì mình thấy cá kho ngon và ngấm gia vị hơn. Loại này là cá nục bông thì không có gai. Nếu mà các bạn dùng cá nục gai thì rất nên lột da để loại bỏ phần gai chạy dọc hai bên hông cá. Vì phần gai này khi ăn mình phải nhần ra rất là khó chịu. Lột da xong thì mình sẽ rửa lại sạch với nước và để ráo. Sau khi sơ chế làm sạch thì số cá này mình cân lên còn được 500g nha. Tiếp theo mình sơ chế các nguyên liệu để kho cùng cá. Hành và tỏi thì mình sẽ đều băm nhỏ nha. Mình chuẩn bị thêm một nhánh gừng nhỏ. Cá nục rất là hợp với gừng nha. Mình sẽ thái sợi ra. Hành lá thì mình chuẩn bị chỉ một nhánh thôi, chủ yếu là để rắc lên cho đẹp. Gốc hành thì mình thái nhỏ để chung với hành tím băm. Còn phần lá thì để riêng ra. Bây giờ mình đi chiên cá nhé. Vì cá đã được lột ra nên cần phải sử dụng chảo chống dính. Để chiên cá không bị văng dầu thì các bạn thêm vào một thìa bột bắp, hoặc bột mì hoặc bột chiên giòn đều được. Chờ cho dầu nóng già rồi cho cá vào chiên nha. Mình để mức lửa vừa. Mình dùng chiếc chảo nhỏ như thế này thôi để cho đỡ tốn dầu và chia thành 2 lần chiên. Có 2 kiểu kho cá. Một là kho trực tiếp từ khi cá còn sống thì thịt cá sẽ mềm và giữ được độ béo. Còn cách mình làm thì thịt chắc hơn và thơm mùi cá chiên, lại không hề bị tanh. Các bạn chiên cá cho tới khi vàng đều hai mặt như thế này là được. Nhìn miếng cá rất là ngon. Lúc này mình có thể chấm mắm ăn với cơm cũng được. Tiếp theo mình pha phần nước sốt kho cá nhé. 500g cá thì mình sử dụng 3 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh đường, nửa thìa canh hạt nêm, nửa thìa canh tiêu và 1 thìa canh tương ớt. Thêm vào 1 thìa canh giấm để trung hòa vị ngọt của đường. Cuối cùng thêm vào một chút nước nha. Sau đó thì khuấy đều lên. Tiếp theo mình sẽ thắng nước màu để kho cá. Thêm vào chảo 1 thìa dầu ăn. Tiếp theo là 2 thìa canh đường.
Đun đường với dầu ăn cho tới khi ngả màu nâu cánh rán thì nhanh tay tắt bếp. Thêm hành, tỏi, gừng vào phi thơm. Lúc này chảo đang rất là nóng rồi, không cần phải bật bếp lại nha, nếu không là đường sẽ bị cháy. Bây giờ mình sẽ cho cá vào nồi đất để kho cho ngon. Các bạn không có nồi đất thì hãy thắng đường trên chảo và kho cá trong chảo luôn nha. Tiếp theo mình đổ phần nước màu và hành tỏi lên. Đổ luôn cả phần nước sốt kho mà mình đã pha trước đó vào. Mình sẽ cắt vào đây một vài quả ớt. Các bạn sợ cay thì để nguyên trái rồi kho cũng được nha. Cuối cùng thì châm nước sôi vào xâm xấp bề mặt cá. Trong tất cả các món kho thì kho bằng nước sôi luôn luôn ngon hơn và sẽ không bị tanh. Bật bếp lên, đậy vung lại và mình sẽ kho trên lửa nhỏ liu riu cho tới khi gần cạn. Trong quá trình kho thì các bạn có thể lật cá 1 đến 2 lần để cá ngấm đều gia vị hơn. Vậy là sau khoảng 40 phút thì nước kho gần cạn rồi. Giờ mình sẽ mở vung ra, vặn lửa lớn lên để cho nước sốt keo sệt lại là được. Các bạn có thể thấy cá kho lên màu rất là đẹp và bắt mắt. Rồi cuối cùng thì tắt bếp và rắc hành lá và ớt băm lên để trang trí nha. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món cá nục kho tộ với cách làm rất là đơn giản. Thành quả cá kho ngon đậm đà, lên màu rất là đẹp. Cá kho thịt rất là chắc, không tanh. Gia vị thì cân đối, thơm cay của tiêu, tỏi, ớt, gừng. Món này ăn nóng với cơm rất là ngon và đưa cơm vô cùng luôn. Các bạn hãy thử theo cách này nha. Bây giờ thì mời các bạn dùng cơm với mình. Rất là ngon luôn. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.